Hello, xin chào tất cả các bác nhá. Rồi, hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục quay trở lại với series review các cái sản phẩm giúp anh em điện tử có thể thỏa mãn cái đam mê khát khao của mình. Ở đây các bạn có thấy rằng mình bày trên bàn có rất nhiều các cái món như là thiếc hàn này. Đây có một lô các lốc thiếc hàn, mình có làm một series review riêng về thiếc hàn rồi. Là Asahi này, 63A này, Koku, số đồ rất là nhiều. Hay cả đến như là cái công cụ rất là quan trọng như là cái mỏ hàn No 907 này. Và hôm nay thì chúng ta sẽ có một cái tiện ích nữa giúp anh em có thể hàn hiếc các thứ rất là thoải mái. Đó chính là cái chiếc đế mỏ hàn. Ok. Thực ra thì mình cũng không định mua cái sản phẩm này đâu, mặc dù giá thì nó rất là rẻ, nó chỉ có mấy nghìn thôi. Tại vì mình có sẵn một cái đế mỏ hàn mình chế ở đây. Đây, cái đế mỏ hàn mình chế này cũng phải mấy năm rồi anh em ạ. Dùng của nó thì có khi còn ngon hơn các cái đế mỏ hàn ở trên thị trường ấy. Nhưng mà với nhiều anh em mới thì mình mua một cái đế mỏ hàn thì cũng không sao cả, giá thành nó rất là rẻ. Để ở các học tập thì nhìn nó rất là chuyên nghiệp pro bạn. Các ông sắm một cái mỏ hàn ngon nhưng mà các ông lắp vào cái đế mỏ hàn nhìn cho nó như thế này thì trông rất là buồn cười. Cái này thì mình sẽ nói cách chế cái mỏ hàn này nhá. Nhưng mà chúng ta sẽ đi chi tiết về cái sản phẩm này. Mình mua cái combo sản phẩm này thì nó từ tháng 11 cơ. Anh em có thể thấy rằng đây, từ sale 11 tháng 11. Từ shop là Vinh Mỹ Hu, và mua ở trên Shopee nhá. Vinh Mỹ Hu này. Gồm có cái combo này thì trước mình có làm một số các cái sản phẩm rồi. Như là bút thử địa cảm ứng này, kìm cộng lực 8 inch này, combo mũi hàn này. Ở đây chính là cái sản phẩm mình làm nốt ngày hôm nay, đó chính là đế mỏ hàn gác tay hàn một cái. Đó. Tổng cái combo này nó là 153.000, còn cái đế mỏ hàn thì nó chỉ rơi vào khoảng tầm 15 đến 17.000 thôi các bạn. Các bạn ám áp giảm giá các thứ nữa thì chắc nó chỉ tầm 10.000 thôi. Ok. Hoặc là mình chịu khó săn sale ấy. Hoặc là nếu các bạn tiết kiệm hơn thì như mình chế thì mình sẽ nói cách chế nhá. Rồi. Hôm nay chúng ta sẽ review cái đế mỏ hàn cho như nào. Đây cái kìm cộng lực này, trước làm rồi. Một số món thì mình lại lấy ra sử dụng rồi. Còn cái đế mỏ hàn thì vẫn vứt ở trong này nữa. Đây là cả keo tản nhiệt nữa này. Mà sẽ làm cái này sau. Đây cái đế mỏ hàn đây các bạn. Không có khá là kỹ các bạn. Đây nó chỉ thế này thôi. Đây anh em, cái đế mỏ hàn 15K thì nó chỉ có thế này thôi các bạn. Tất nhiên thì nó cũng có một số các đế mỏ hàn nó đi kèm combo. Hoặc là nếu anh em mua mỏ hàn ấy, thường anh em mua mỏ hàn thì nó sẽ có những combo cho những người mới, như là chúng ta sẽ được mỏ hàn này, thiếc hàn, nhựa thông hộp, trước đây mình dùng cái nhựa thông thỏi, hoặc là kìm miết các thứ, hoặc là cả cái đế như cái đế bùi nhùi như này, bùi nhùi. Ở đây thì mình mua cái loại rẻ nhất, và nó cũng có một số các loại size to, size nhỏ anh em ạ. Nhưng mà nói chung là khi mà mua cái mỏ hàn 907 này, mình quyết định phải mua thêm cái này nhìn cho nó đồng bộ, cho nó chuyên nghiệp chứ. Các ông thấy cái mỏ hàn nó xịn như này 70.000 mà đi lắp cái này vào. Cái này thì rất là tiện nhưng mà nó thì nó khá là bô nhích, nên quyết định mình mua thêm. Mở hộp nào, vẫn phải mua thêm được các bạn, rẻ mà. Đây chúng ta sẽ có là một cái khay, một cái chuôi. Ở trong này thì các bạn lưu ý là nó có 2 con đốc nhé, mất 2 con đốc thì chúng ta không lắp được đâu. Đấy, bộ sô cua của nó chờ thế này. Đây là cái khung của nó các bạn. Nó là một cái dây lò xo được hàn vào một cái trục như này. Đó. Và đầu này thì có được vít gen để lắp vào. Đó. Còn khay này chúng ta sẽ có một khay bằng nhôm, bằng sắt, màu đen. Đó, sắt đen. Nó cũng khá nhỏ thôi, chỉ khoảng là 12 cm là cùng, 12 cm. Và trên này thì có 2 cái lỗ. Mình không hiểu tại sao lại có 2 cái lỗ ở đây các bạn, trong khi có một cái ốc này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lắp vào nha. Đây. Đó. Các bạn sẽ lắp cho mình. Đấy chắc là lắp kiểu này à. Thực sự đây là đầu tiên tôi dùng cái này. Mặc dù rất nhiều nơi họ có này, nhưng mình dùng ở rất nhiều trung tâm dùng sửa chữa thứ rồi, nhưng mà hôm nay đầu tiên mua cái này. Đây, khả năng là các bạn lắp vào như này trước các bạn. Đó. Rồi các bạn lắp vào cái đây dưới này. Đó. Lắp 2 đầu. Đó. Đấy, xoáy nó vào.
Lệch. Đấy, dùng kim siết vào. Đấy, đặt như này. Nhưng mà lắp cái này nó bị kênh mất không ạ? Lắp cái này nó kênh mẹ mất thì tôi tưởng cái này nó phải lõm vào chứ nhỉ. Đây, nếu mà để như này thì nó có hơi kênh ạ. Cũng không kênh đâu. Rồi. Đấy, bây giờ thì các bạn chỉ việc để mình siết cái này đã nhá. Đây. Các ông chờ tí thì tôi siết cái này cho nó chặt vào. Các bạn chỉ cần vặt một cái ốc ở dưới đây thôi. Ở trên này thì có cái ốc này nó giữ thôi. Đấy, chặt như cậu với mợ luôn. Đó. Rồi cách dùng thì hết sức đơn giản thôi. Các bạn chỉ cần rút mỏ hàn ra cắm điện. Đây, đút vào đây. Cái mỏ hàn này thì mình không biết tên là gì. Cái này nó giống kiểu như vậy. Người cha của TQ936 vậy. Đây các bạn luôn này. Đấy, các bạn cắm như này. Để mình xem có bị lật không nhá. Ồ, nó không lật đâu các bạn. Mặc dù trông nhẹ nhưng mà các bạn cắm mỏ hàn không sợ lật đâu. Mình chỉ sợ nó bị lật thôi. Đó. Nó khá là cân đối luôn. Đó. Ngon đấy. Rồi tôi thử sang cái TQ907 này. Đấy, cái mỏ hạt xịn như này thì phải dùng cái mỏ hạt cái tay cái gì nhỉ? Cái gác mỏ hàn nó oách như này chứ. Đó, đây 907 này, trước làm video. Đây là cái mỏ hàn mình nghĩ rằng nó rất là hot và anh em nên mua. Nhiệt nó tốt, nóng nhanh. Các bạn phải cắm kiểu này. Đó. Không sợ lật đâu các bạn, không lật. Đó. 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 Đấy. Để kiểu gì cũng không lật nhá. Đẹp phết, nhìn chất pro hàn các thứ. Nhưng mà với cái này thì chúng ta vẫn phải có thêm một số cái option. Bạn phải sắm thêm cho mình cái này. Đó. Thường là khi các bạn mua cái này người ta sẽ cho kèm là cái miếng bọt biển. Nhưng ở đây mình không dùng bọt biển mà mình dùng cái bùi nhồi sắt các bạn. Cái bùi nhồi sắt này các bạn có thể mua ở các cửa hàng tiện ích. Nó chỉ có là khoảng là rẻ lắm, mấy nghìn cái thôi, 4-5 nghìn ấy, 3-4 nghìn. Bây giờ các bạn mua được 10.000 2 cái và 10.000 3 cái. Ở đây mình có này. Thế mình mua 10.000 3 cái này. Đó. Nó hình con mèo, miếng rửa không gì. Đó. Đấy các bạn. Cái này giúp làm gì thì đấy. Cái này nó cắt cái tua máy khi người ta cắt, người ta bào ra thì nó thừa ra các cái sợi này. Đó là bằng sắt thì bằng gì mình cũng biết, nó là bùi nhùi các bạn. Đây này. Cái thành phần của nó đây nó cũng chẳng ghi đâu. Thì chúng ta sẽ phải để ở đây này. Mình sẽ cắt một ít bùi nhùi. Các bạn cắt ít, các bạn để vào đây. Cắt ít vào đây. Đấy. Đấy. Các ông bắt buộc các ông phải cắt thêm cái này. Đấy, chúng ta lắp cái này vào đây. Đấy. Cái này để khi mà các bạn mình hàn nhá, thì các bạn sẽ phải chấm vào đây này. Đó. Hoặc là các bạn nhét hẳn vào đây cho mình. Cho mình thì các bạn nhét cái này nó vào giữa này. Đây, tôi vừa điều chỉnh một chút sao cho nó phù hợp, cái này nó không bị rơi các bạn. Các ông rút này ra, các ông xuyên tâm cho tôi phát vào giữa này. Đấy, thì đảm bảo nó không bị rơi ra. Và chúng ta đã bắt ốc. Và chúng ta bắt ốc lại này. Đó. Trời ơi, tuyệt cú mèo luôn các bạn. Đấy, đó, cắm vào đây. Đấy, có thể cắm như nào cũng được. Để gác mỏ hàn mà. Đó. Đấy. Để có gì không sợ bị lật nha các bạn. Lúc đầu mình rất sợ là nó nhỏ quá, nó mỏng quá, nó không chịu được cái này, nó sẽ bị lật ấy. Nhưng mà hoàn toàn yên tâm, người ta thiết kế, người ta tính toán rồi. Rồi, quay trở lại về cái chủ đề là chế cái này. Cái này thực ra thì mình cũng đã chế ở đây. Có một cái sản phẩm như này. Cái này thì cách chế hết sức là đơn giản. Ở đây mình dùng 5 cái, 4 cái. Đầu tiên là cái móc này. Cái móc này thì các bạn có thể kiếm ở cái móc áo. Đó, kiếm một những cái móc áo này. Đó. Các bạn sau khi các bạn duỗi cái móc áo thẳng ra, xong các bạn sẽ kiếm một cái ống thép, các bạn cuốn cái đũa cũng được, các bạn cuốn lại như này để nó thành một cái vòng xoắn ốc như này. Đó. Sau đó một đầu thì các bạn có thể gắn vào một cái miếng gỗ.
Ở đây lúc đầu thì mình gắn vào miếng gỗ, nhưng mà khi gắn vào miếng gỗ thì có một cái đặc điểm là cái gỗ nó rất là nhẹ và nó không cân bằng được trọng tâm, dẫn đến là khi mình cắm vỏ hàn vào như này nó bị bổ ngửa, đúng không ạ? Chính vì thế vì sau mình đã chế thêm một cái nữa là mình gắn vào cái ổ cứng như này. Cái ổ cứng này nó có hai tác dụng. Thứ nhất là để làm đối trọng, để cái này nó nặng hơn các bạn, nó nặng hơn. Và thứ hai mình sẽ sử dụng cái mặt này để hàn. Mình sẽ cho thiếc hoặc là cho cái gì nhỉ, nhựa thông các thứ vào đây này, để mình có thể là mình hàn luôn trên cái mặt này. Bao giờ chúng ta sẽ cần một cái mặt để chúng ta dí mỏ hàn, đúng không? Thì mình lấy luôn cái mặt này để dí này. Đó, công việc hoặc là các bạn dí trên này. Ở đây thì cũng giống như cái này, thì mình phải chế thêm một ít bùi nhùi. Cái này có tác dụng là để tẩy sạch mỏ hàn. Các bạn có thấy rằng là làm một cái chế giãn nơ mỏ hàn nó rất là dễ luôn. Cái này của mình có vắt chi chặt này, nó có bị xoay như này, kiểu này các bạn này. Đấy, các bạn có thể khoan vào đây. Đấy, đúng rồi, nó phải như này này, nó không xoay được. Đó, thì mình để như này. Đó, bây giờ thì mình có hai cái giãn nơ mỏ hàn rồi, nhưng mà hoặc là các bạn có thể nói chung 10.000 nó mười mấy nghìn nó rẻ lắm. Các bạn có thể mua cái này để rất là chuyên nghiệp, vì nó nhẹ nhàng hơn, thanh thoát hơn. Chỗ này mình để nhựa thông này, có cái lỗ này không biết để làm gì đây. Có một cái lỗ này không ạ, biết để làm gì luôn. Rồi, như vậy thì trong video ngày nay thì chúng ta đã review về cái gá đỡ mỏ hàn giá rẻ ở trên Shopee, chỉ có mười mấy nghìn thôi, 15, 16 nghìn. Cũng như là mình chia sẻ các bạn cách chế một cái giãn đỡ mỏ hàn kiểu gọi là rất là văn hóng vlog như này. Và mình cũng đã set up những cái cơ bản như là cái bùi nhùi để giúp các bạn có thể là lên dùng cái bùi nhùi sắt này các bạn. Dùng cái bọt biển nó không sạch với cái này đâu, cái này nó sạch hơn các bạn, bằng sắt ấy. Những cái dí này 3-4 lần là mỏ hàn sạch, cho nên các bạn có thể là dùng nhựa thông để quẹt cái đồ mỏ hàn này, cho các bạn tráng cái thiếc lên đi. Đó. Rồi, như vậy video ngày nay chỉ thế thôi. Một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay mình nhớ các bạn nhớ like, subscribe ủng kênh và chờ đón các video tiếp theo.